nhà chung phiên bản đặc biệt Sống và Yêu sẽ là những trải nghiệm của 8 bạn trẻ tại một bán đảo hoang sơ vắng vẻ, không một bóng người. Họ sẽ phải tìm đủ mọi cách để sinh tồn, vượt qua những thử thách của chương trình, vượt qua những giới hạn của bản thân để giành lấy chiến thắng với giải thưởng 100 triệu. Cặp đôi tỏ tình thành công sau khi kết thúc chương trình sẽ nhận được một chuyến du lịch nước ngoài do Traveloka tài trợ. Buổi sáng hôm nay, 4 cô gái đã có một cuộc gặp mặt. Hey. Hello. Chào mừng các bạn đến với chương trình Love House ngôi nhà chung. Thùy Anh năm nay 23 tuổi, đang là một diễn viên trẻ gây được nhiều sự chú ý với khán giả thông qua những vai diễn ấn tượng trên màn ảnh trong thời gian qua. Để mà tính thì chắc là mình đã trải qua 3 mối tình rồi. Mình đã không quen ai được gần 1 năm rồi, và đó cũng chính là thời gian mà mình bắt đầu chuyển vào Sài Gòn. Mình không quen ai tại vì thời điểm hiện tại là mình rất là stress và mình chỉ quan tâm đến công việc mà thôi. Lý do mà Thùy Anh tham gia chương trình vì Thùy Anh muốn giảm stress vì công việc quá là bận rộn, cũng như là cái môi trường mình bị cuốn theo, thì mình rất là muốn là mình có thể được ra ngoài và mình thay đổi không khí và mình được gặp những người bạn mới. Hình mẫu mà Thùy Anh cảm thấy rất là lý tưởng thì đó là một người doanh nhân và làm cho mình cảm thấy nể phục, kính phục vì người ta giỏi và người ta có thể kiếm ra được tài chính cho bản thân, cũng như là có thể chăm lo được người bạn gái của mình. Và với tuổi tác thì Thùy Anh cũng không có quá quan trọng về vấn đề tuổi tác, tại vì mình chỉ cần có tình cảm là được. Diễm My, 25 tuổi, cô nàng từng đoạt giải Á Khôi Miss Áo Dài 2017, Hoa Khôi tài năng của cuộc thi Miss Việt Nam Beauty 2017, thí sinh có thân hình đẹp nhất của Miss Moto 2018. Em đến tham dự chương trình này với lý do là em muốn được trải nghiệm những cái kỹ năng sinh tồn và sống chung với các bạn ở trong ngôi nhà chung này ạ. Thật sự em không có đưa ra một cái tiêu chuẩn về một người bạn trai, thì em chỉ nếu như có người đó cho em được cái cảm xúc thật sự thì em sẽ đến thôi. Xenia Hokina, tên tiếng Việt là Hồ Khánh Linh, năm nay 29 tuổi, là một cô gái người Nga và đã có thời gian sinh sống ở Việt Nam khá lâu. Công việc của cô nàng là một giáo viên tiếng Anh và đang giảng dạy tại trường Đại học Kinh tế và Tài chính thành phố Hồ Chí Minh. Linh đã yêu 3 người rồi nhưng chưa có duyên, thì bây giờ Linh muốn tham gia chương trình này cho có thể lại thử thách cho mình, và nếu có duyên thì gặp trái tim của mình. Cô nàng cá tính tiếp theo là Nguyễn Chinh, năm nay 22 tuổi, công việc hiện tại là sinh viên khoa quản trị kinh doanh và quản lý công ty may mặc của gia đình. Cô nàng đã từng đoạt giải top 12 và thí sinh được yêu thích nhất cuộc thi Việt Nam Fitness Model Search 2016. Mình trải qua 2 mối tình, và mối tình gần đây nhất là cách đây khoảng 1 năm. Hiện tại lý do của mình còn độc thân tới bây giờ đó là do chưa có tiếp xúc được nhiều với các mối quan hệ khác và chưa tìm được người phù hợp với bản thân mình. Mẫu hình lý tưởng của mình thì mình muốn tìm một người bạn trai thứ nhất là có đạo đức, thứ hai là biết quan tâm, chia sẻ và thông cảm. Với những tiêu chuẩn về hình mẫu bạn trai thì anh chàng nào sẽ lọt vào mắt xanh của các cô nàng? 4 chàng trai sẽ tham gia hành trình lần này sẽ là những gương mặt nào đấy? Tyler Johnson, 28 tuổi, là một anh chàng người Mỹ. Công việc hiện tại của Tyler là giáo viên tiếng Anh và có tham gia làm người mẫu ảnh và các chương trình biểu diễn thời trang. Xin chào, tôi tên là Tyler. Tôi là người Mỹ. Tôi thích có con gái tốt bụng, thông minh và xinh đẹp. Tôi muốn I forgot. Tôi muốn cô ấy biết nhạo ảnh, tập gym và
Dạ. Rễ tình. Cậu rễ tình. Tôi muốn cô biết. Tôi muốn cô ấy biết nháo án, đạp gym và giả tình. Xong rồi. Trần Nhật Trường, 25 tuổi, đang là một diễn viên trẻ. Anh chàng cũng có niềm đam mê lớn trong lĩnh vực ca hát và người mẫu. Tham gia chương trình này, Trường cảm thấy rất là hứng thú, muốn trải nghiệm được cái cuộc sống ở ngoài thiên nhiên và thử thách bản thân vượt lên chính mình. Đến với chương trình lần này thì Trường mong muốn tìm được mẫu bạn gái của mình có một chút nét cá tính và năng động và biết nấu ăn. Anh chàng năng động cá tính này là Hữu Thanh Tùng, 26 tuổi, là một diễn viên của nhiều bộ phim sitcom ấn tượng trong thời gian gần đây và là một diễn viên tiềm năng của sân khấu thế giới trẻ. Ngoài ra, anh chàng này còn có một niềm đam mê kinh doanh trà sữa, thời trang. Thật sự là Tùng đang rất là nôn nao và đang rất là muốn trải nghiệm những cái điều thú vị của chương trình. Mẫu bạn gái của Tùng biết nấu ăn, là thông minh và siêng năng. Đơn giản chỉ vậy thôi. Hey! Wow. Hey man. Yeah. What's up, boys? What's up? Hey. Yo. How you doing? Are we excited? Yeah. Nói tiếng Việt đi. Đúng rồi. Đúng rồi. Yeah. Em bao nhiêu tuổi? 25 tuổi. 25 tuổi. Yeah. 26. 28. 28. Oh, Yeah. ok. Còn một bạn nữa. So we, One person. yeah, we talk about Yeah. famous singer, I don't know. Singer. maybe singer, Yeah. Maybe. Yeah. maybe Dancer, dancer, yeah. Wow. Tới rồi. Đúng rồi. Nguyễn Huỳnh Trinh, 32 tuổi, với vẻ ngoài thể thao khỏe mạnh, chững chạc. Công việc hiện tại của Trinh là một huấn luyện viên cá nhân, PT. Ngoài ra anh chàng cũng có duyên với nghề diễn viên và người mẫu. Đến với chương trình là Lion Love này thì Trình cũng rất là háo hức. Tại vì sao? Bởi vì Trình qua chương trình này thì Trình có thể trải nghiệm được nhiều điều thú vị, cũng giống như là làm quen được nhiều bạn mới. Và biết đâu trong những cái bạn đó thì có một nửa của mình thì sao? Và mẫu bạn gái của mình thì cũng khá là đơn giản thôi. Một người cá tính, dễ thương, biết nấu ăn thì càng tốt. Ciao. Xin chào. Rồi, Ciao. mình tên Trình. Good. My name Trình. Nice to meet you. TJ. Em tên Tùng. Tên Trường. Xin chào mừng các bạn đã đến với Lion Love phiên bản của chương trình Ngôi Nhà Chung. Quy định dành cho các thành viên tham gia chương trình Ngôi Nhà Chung. Từ giờ phút này các bạn đã chính thức trở thành thành viên của chương trình. Yêu cầu các bạn nghiêm túc thực hiện tất cả những quy định dưới đây. Thứ nhất, cấm tuyệt đối việc quan hệ tình dục trong chương trình Ngôi Nhà Chung. No mắt, no sex, no sex. No sao trời ơi. Tại sao? Trong lúc tham gia chương trình, các bạn tuyệt đối không được sử dụng điện thoại liên lạc, điện thoại bàn, mạng xã hội, tất cả tiền bạc cá nhân, máy điện thoại, máy nghe nhạc, máy tính cá nhân mà người tham gia hành trình mang theo phải giao nộp cho nhân viên tổ chức sản xuất của ban tổ chức để giữ hộ. Các bạn sẽ được chương trình bố trí 2 lều. Các bạn sẽ được cung cấp một lượng lương thực muối đủ dùng cho toàn bộ thời gian tham gia chương trình. Thứ tư, hàng ngày các bạn sẽ nhận được thông báo từ chương trình về nhiệm vụ. Các bạn sẽ phải tuân thủ mọi nhiệm vụ do ban tổ chức đưa ra. Nếu không hoàn thành nhiệm vụ, các bạn sẽ nhận một thẻ phạt bị trừ điểm từ chương trình. Các bạn không được tự ý đi khỏi khu vực sinh hoạt khi không được sự đồng ý của chương trình. Luôn đảm bảo lịch trình sinh hoạt mỗi ngày, đi ngủ lúc 21 giờ và thức dậy lúc 5 giờ sáng. Em cũng không biết thử thách của chương trình sắp tới nó sẽ khắc nghiệt như thế nào, nhưng mà có vẻ chắc cũng sẽ đầy cam go đây. Mình cũng hình dung được một chút về thử thách của chương trình và mình nghĩ là nó khá là khắc nghiệt và mình rất là hào hứng để tham gia những thử thách mà chương trình sẽ đặt ra sắp tới. Nào, lên đường thôi, các chàng trai cô gái.
Trước đó một ngày, các bạn được chia thành 2 nhóm để tham gia lớp học sinh tồn với vận động viên nhà leo núi Phan Thanh Nhiên, người được công nhận là người Việt Nam trẻ nhất chinh phục đỉnh Everest. Đây là những kinh nghiệm trải nghiệm của tôi và tôi đúc kết được từ những đoàn khác và những chuyến đi để cho các bạn có được kiến thức, các bạn sinh tồn tốt trong cái môi trường sắp tới các bạn phải chinh phục. Tôi sẽ chỉ những kỹ năng thực tế cho các bạn. Thứ nhất, chúng ta thấy được một cái hồ nằm ở trên đảo và cái hồ đó chúng ta thấy nước động. Thì lưu ý, nước động thường sẽ là nước chứa nhiều chất độc hơn là nước chảy. Bởi vì thứ nhất lá cây, thứ hai là nước lâu ngày nó không thay đổi nên là nước mình uống vào sẽ bị đau bụng. Bởi vì nó có một số kim loại nặng mà chúng ta không lọc được thì chúng ta uống sẽ nguy hiểm. Nước dơ không sao, nhưng mà nước phải loại bớt kim loại nặng và một số chất độc trong đó. Nhiên sẽ hướng dẫn kỹ năng lọc nước trước. Chúng ta sẽ tìm một cái chai lọ nào đó khu vực biển. Nếu không có chai lọ thì chúng ta cũng có thể sử dụng những cái ống tre hay là những cái vật dụng khác mà chúng ta có thể chứa nước được. Nếu chai lọ thì chúng ta cắt ra thành 2 phần. Khi các bạn cắt ra như thế này thì các bạn sẽ chồng lên như thế này để chúng ta lọc nước. Ở phía dưới này thì nếu chúng ta không có vải á thì chúng ta phải nhét cỏ để chặn những cái cặn bã trước. Bông gòn cũng được. Rồi khi mà chúng ta có cái lớp cỏ như thế này thì các bạn lưu ý là chúng ta bỏ một lớp cát nhỏ vào để cho nó giữ cái lớp cỏ. Rồi thì than này mình sẽ đập ra. Nếu không có than thì phải dùng cái gì vậy? Mình nên nhóm lửa để có than để mình lọc các kim loại nặng. Nếu không có than chúng ta phải nấu nước uống. Lọc càng nhuyễn là càng tốt. Than có tác dụng nó sẽ lọc các kim loại nặng. Mình sẽ thử lọc nha. Bởi vì cái này nó chảy cũng nhanh đấy chứ không phải là chậm đâu. Mình sẽ lọc nhiều lần lắm. Cát này là đang bị cát dơ nên là nó sẽ bị rất là dơ. Nếu mà chúng ta lấy cát biển chúng ta lọc thì chắc chắn là nước nó sẽ rất trong. Bởi vì là cát này là đang là cát xây dựng nên nó rất là dơ. Mình lọc vài lần mình chế bỏ cái nước đó để cho nó sạch cát. Nước tới nước thứ 3 là các bạn thấy nó không còn đục giống như lúc đầu nữa đúng không? Bởi vì là cát nó đã sạch rồi. Nếu cát biển chúng ta chỉ cần một nước đầu tiên chúng ta cũng có thể uống được rồi. Và nước này chúng ta cũng có thể uống được luôn. Nếu là sinh tồn thì nước cỡ này là vẫn uống được. Uống đi các bạn, không sao đâu. Nhiều khi nó có nhiều cái chất mà cũng tốt với sức khỏe đấy. Bạn này là khả năng sinh tồn là chắc là cũng đã từng trải nghiệm một phần nên là thấy uống cũng mạnh dạn hơn những bạn khác. Thì các bạn thấy là khi chúng ta uống nước vào chúng ta có thấy nó khác biệt với những nước khác không? Không có khác đúng không? Cơ thể chúng ta 70% là nước. Nên nếu chúng ta không có nước là chúng ta sẽ rất là nhanh đi. Vì vậy là nên lưu ý, dù có sợ, dù có dơ chúng ta cũng phải uống, trừ đó là nước độc. Rồi nội dung tiếp theo để chỉ các bạn đánh lửa. Đây là một dụng cụ đánh lửa chúng ta có thể mua trước khi chúng ta chuẩn bị, trước khi chúng ta đi trải nghiệm một cái cung đường nào đó. Thiết bị này thì xuống nước đem lên lại chúng ta vẫn có thể sử dụng được. Sử dụng có thể lên tới 1 năm, 2 năm vẫn không hết thiết bị này. Nên là chúng ta nên sử dụng những cái này để chúng ta sinh tồn rất là tốt. Nhưng các bạn lưu ý, chúng ta phải lựa những vị trí nào đó nó phải chắn được gió để chúng ta sử dụng cái thiết bị này nó có hiệu quả. Và không phải là chúng ta có cái bông gòn này để chúng ta sử dụng, mà chúng ta phải sử dụng lá khô. Cái lá khô như thế này các bạn vò ra như thế này. Khi mà vò nhuyễn ra làm thành những cái đống cho to thì khi chúng ta nẹt lửa vào thì nó vẫn cháy bình thường. Lưu ý ha, khi chúng ta đánh lửa chúng ta không để tay lên cao. Khi chúng ta để tay lên cao cái ngọn lửa nó sẽ văng tùm lum này. Đó, mình không biết nó đi hướng nào hết, không biết là nó đi hướng nào. Đó. Đó, cái này thì rất là dễ cháy. Rồi các bạn làm thử nha. Mỗi người chúng ta sẽ làm một lần, cứ liên tục làm nhiều lần. Tiếp tục, chừng nào được thì thôi. Cỡ lên. Các bạn thấy không phải là dễ đúng không? Chúng ta phải có kỹ năng thì mới làm được. Thành viên tiếp theo. Khi mà được anh hướng dẫn chỉ cho mình những kỹ năng sinh tồn cho những thử thách sắp tới thì mình cảm thấy nó rất là bổ ích. Và mình nghĩ là nó sẽ là
những điều mà cần thiết để mình vận dụng vào những cái thử thách sắp tới mà chương trình sẽ đưa ra. Ngay cái chỗ mà chúng ta trượt rồi á. Anh lên. Anh lên. Ồ, biết mình xem như thế rồi. Anh mệt quá. Tốt. Gần được rồi. Lúc học những kỹ năng sinh tồn thì Thùy Anh thực sự rất là thích. Và Thùy Anh thấy là mình muốn có thêm thời gian để mình học được thêm nhiều thứ hơn nữa. Ví dụ như là cách lọc nước này, cách đánh lửa này. Đây là những cái thứ mà Thùy Anh đã nghe từ trước rồi, nhưng mà không nghĩ là khi mà mình được thực hành thì nó lại thú vị đến như vậy. Đó, có những tia lửa đó. Rồi hết giờ. Yeah. Các bạn thấy tôi làm đơn giản đúng không? Dạ rồi. Nhưng mà thật ra là chúng ta cần phải kiên trì, sinh tồn mà. Nên là các bạn cũng phải cần cố gắng mới có thể có lửa cho chúng ta được. Thôi đại diện 4 bạn ở đây thì em rất là cảm ơn anh đã dạy cho bọn em những cái kỹ năng mà chắc chắn là mình cũng chưa biết đến bao giờ, đúng không? Dù là bọn em có tham gia chương trình hay không thì những cái tình huống ngoài đời em nghĩ là đều sẽ có thực hiện được những cái kỹ năng mà anh dạy. Bọn em xin cảm ơn ạ. Tôi chúc các bạn có một chuyến đi. Thứ nhất là các bạn cảm thấy thích thú về nó. Thứ hai là các bạn sẽ có được giải cao trong chương trình này. Tôi chắc chắn trong 7 ngày thôi cũng sẽ bằng vài tháng ở ngoài đời thực này. Bởi vì các bạn xa lánh văn minh, xa lánh điện thoại và xa lánh người thân, xa lánh tất cả mọi thứ. Các bạn không có cái gì trong tay cả. Và các bạn sẽ dựa dẫm vào nhau với những người bên cạnh. Và tôi chắc rằng các bạn sẽ có tình cảm với nhau. Chúc các bạn sẽ tìm được một người nào đó ưng ý cho mình trong chuyến đi này. Em ơn. Và ngày hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn một số kỹ năng cần thiết để các bạn có thể sinh tồn trong môi trường biển đảo. Hôm nay Trình cũng rất là tiếc khi không tham gia được lớp huấn luyện sinh tồn. Các bạn biết đó thì hôm nay thì công việc của Trình khá bận rộn với các bạn học viên ở phòng gym, cho nên là Trình không tham gia được lớp này. Trình cũng rất là tiếc, nhưng mà hy vọng thời gian sắp tới được gặp được các bạn thì Trình sẽ được hỗ trợ nhiều hơn từ các bạn. Giới thiệu sơ cho các bạn, khi chúng ta đi sinh tồn hay đi trải nghiệm, các bạn đừng quên rằng chúng ta phải có một con dao, gọi là con dao đa năng. Có thể có cưa trong đó, có tung vít và có luôn cả dao để chúng ta sử dụng nhiều điều kiện. Có thể sử dụng làm nhà, bắt cá, làm đồ ăn, có thể cưa cây nha. Khi chúng ta đi săn cá, tại vì môi trường ở ngoài biển nó rất là dồi dào về cá nè, cua, tôm. Con tôm rất khó bắt, tuy nó đơn giản như vậy nhưng là rất là khó bắt. Nhưng cá ở ngoài biển sẽ dễ bắt. Các bạn lựa những hốc đá nha, và làm những cái thanh chúng ta vuốt nhọn thôi. Chỉ cần chúng ta vuốt nhọn, các bạn lưu ý, nếu mà các bạn có thanh tre thì các bạn lưu ý nha, mình vuốt cái thanh tre đó là mình chừa cái cật tre, là mình chừa cái lớp ngoài của tre, làm cái mí nhọn là nó sẽ lâu bị lục, nó sẽ lâu bị hư cái mũi nhọn hơn. Chúng ta chỉ gọt cái ruột ở trong ra như thế này, có thiệt là nhọn như thế này nha. Làm một cái cây cho đàng hoàng và chúng ta bắt đầu chúng ta lặn xuống. Nếu có kính lặn thì chúng ta lặn xuống, mà không có kính lặn, môi trường biển sạch thì chúng ta cũng có thể mở mắt được, nhưng mà mở mắt lâu chúng ta sẽ bị đục mắt. Thì chúng ta sẽ coi ở những hốc đá, chắc chắn các bạn sẽ có nhum là một, cua đá là hai, và cá mú hoặc là những loại cá nó nằm ở trong hốc. Thì chúng ta chỉ cần để vô, một là tư thế chúng ta giống như chúng ta thụt bida, các bạn biết rồi chứ gì, để giữ cái điểm mũi nhọn của chúng ta không có bị nhích lên nhích xuống, tư thế thụt bida như thế này. Hai là như thế này. Còn ba, nếu mà chúng ta bị trồi lên mặt nước thì chúng ta phải vịn một tay vào trong đá và chúng ta phải giữ tư thế thật chắc. Chúng ta chĩa để gần sát luôn chúng ta mới chĩa. Lưu ý ha, đừng để ở ngoài chĩa vào hụt ngay, con cá nó sẽ chạy ngay. Để cự ly thật là sát là chúng ta mới nhích như thế này là dính ngay. Rồi môi trường đó thì dồi dào về con ốc ở trên đá, rất nhiều thứ. Và các bạn ban đêm có thể đi soi, nhiều khi là có những con ếch ở trên bờ, con ếch á. Nhưng mà lưu ý, con ếch màu sắc sặc sỡ chúng ta không bao giờ được ăn nha. Rồi các loài nấm là các bạn không biết loài nấm nào, không ăn loài nấm đó. Bởi vì là 10 loài nấm là hết 8 loại nấm độc. Trừ khi nấm chúng ta biết thì chúng ta mới ăn thôi. Còn nếu không chúng ta ăn sẽ rất là nguy hiểm.
Còn những loại cây để chúng ta ăn thì cứ thấy cây nào mà có động vật ăn là 99% là chúng ta sẽ ăn được cái loại cây đó. Rồi tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn. Nút này rất quan trọng ha, để chúng ta leo trèo. Cầm sợi dây căng ra. Rồi có mỗi người một đoạn. Nút này là nút để chúng ta leo dây. Khi mà chúng ta có một sợi dây lớn và chúng ta có sợi dây nhỏ thì chúng ta sẽ tạo nút này. Đây, cặp đôi sợi dây lại để còn chừa cái vòng tròn. 2 sợi dây song song, được chưa? Rồi lấy 2 đầu dây xỏ vô chính giữa một lần. Rồi nó ra nút này, được chưa? Thêm một lần nữa, lấy 2 đầu dây xỏ qua thêm một lần nữa nè. Xỏ qua cái vòng đó thêm lần nữa. Thì xem. Rồi mình sửa lại làm sao nó không bị cấn lên nhau. Mình rút lại mà sợi dây làm sao nó theo thứ tự là đúng. Nè, nút dây này nó có tác dụng là các bạn sẽ đẩy lên được. Di chuyển nó rất dễ, được chưa? Di chuyển thì rất dễ. Nhưng khi chúng ta chỉ cần chúng ta đu là nắm chắc đầu dây. Khi mà chúng ta đu là nó sẽ không tuột. Ok, chúng ta đu không tuột. Nhưng khi chúng ta di chuyển là nó sẽ tuột rất dễ. Được chưa? Nhưng mà khi chúng ta đu là nó không tuột. Có nghĩa là chúng ta leo lên núi mà chúng ta có đai an toàn, chúng ta tạo một cái đai an toàn và chúng ta đu theo sợi dây này và cái dây này nó móc vào cái đai an toàn của mình luôn. Mình chỉ cần trượt lên thôi là khi rơi là cái là nó tự giữ. Cái sợi dây nhỏ là cái là nó sẽ giữ ngay cho các bạn. Cần thắt nút dây cứng lại là nó tự giữ ngay. Hiểu chưa? Được chưa? Các bạn có còn thắc mắc gì không? Rồi, cảm ơn các bạn. Cảm ơn. Sau khi tham gia lớp học thì mình cảm thấy là mình đã biết thêm được một chút ít về những cái kỹ năng để sinh tồn. Nhưng mà thật sự là để biết được là mình ứng dụng vào nó như thế nào thì mình cần phải biết được địa điểm nó như thế nào và mình phải trải nghiệm nó ra sao. Thì hy vọng là những cái bài học ngày hôm nay sẽ giúp ích rất nhiều cho mình trong những cái lần chinh phục sắp tới đây. Tham gia lớp kỹ năng sinh tồn ở ngoài biển thì Trường cảm thấy là vừa cảm thấy mới lạ, cũng hơi sợ xíu nhưng mà rất là hứng thú với cuộc thi lần này, tại vì có nhiều thứ để mình trải nghiệm và mình phải vượt qua những cái thử thách đó. Obviously, I'm excited to meet the girls and see what can happen with them. And also, I'm really excited about no phone for a week to see how we interact and stuff. So I'm excited about that. Các thành viên được chia thành 2 nhóm nam nữ lên 2 chuyến xe để di chuyển đến địa điểm thử thách sinh tồn của chương trình. Buổi trưa, các bạn dừng chân nghỉ ngơi và dùng bữa cơm đầu tiên. Chúc mọi người ăn ngon nhé. Giảm một tí thôi. Hút canh cũng được nè. Không, thật không ăn thì khỏe hơn. Vậy hả? Ăn vô mệt đó. Sợ tối không có cái để ăn. Vài ngày tới mình sẽ không có cơm ngon như vậy. Em tưởng mình đi chung với nữ gì được chứ. Được không? Đồ ăn đây làm ok. Mấy quán giờ ngon. Ngon không? Ngon. Nói thế này hơi tế nhị nhưng mà thực sự là trong bữa ăn ngày hôm nay thì anh chỉ nghĩ là mình phải làm sao ăn thật ít thì đi vệ sinh cũng sẽ càng ít. Đối với Thùy Anh thì mỗi lần đi vệ sinh nó phải là một cái khung cảnh kiểu như là một nơi thơ mộng này, kín, yên lặng này và mình có thể thư giãn, phải có thời gian để mình làm mọi thứ. Thế nên là đi ra đảo hoang như thế này mà mình ăn nhiều thì mình sẽ đi vệ sinh nhiều. Thế nên là Thùy Anh nghĩ là mình nên kiềm lại một chút. Hiện tại bây giờ thì mình đã ăn rất là no rồi, đã nạp đủ năng lượng để chuẩn bị những ngày tiếp theo sẽ không biết là đói khổ như thế nào đây. Và 168 giờ chính thức bắt đầu. Và địa điểm thử thách sinh tồn của chương trình lần này nằm tại một bán đảo hoang vắng thuộc xã Cam Lập, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa. Nhiệm vụ đầu tiên của 2 nhánh nam và nữ là phải vượt biển, vượt núi để đến vị trí tập kết theo yêu cầu của chương trình. Nhóm các bạn nữ sẽ phải thực hiện nhiệm vụ đầu tiên là tự bơi vào bờ cùng với hành lý của mình. Thùy Anh và Chinh đã biết bơi nên thử thách này không làm khó hai bạn. Tuy nhiên, My và Linh có vẻ đang lúng túng tìm cách xoay sở vì cả hai cô nàng đều không biết bơi. Trong khi đó, các bạn nam phải tự chạy xe đến địa điểm tập kết để gặp các bạn nữ. Lên giống không nổi.
Trên đường đi, nhóm nam đã gặp vấn đề với phương tiện của mình. Nhưng cuối cùng họ cũng khắc phục được. Nhóm nào sẽ đến trước tiên? Đi chị quậy như vậy luôn ấy. Chị canh kiểu nhưng mà thì hai người bơi vào sao hai người mấy hành lý ra là vui rồi. Đường nào? Đường đó hỏi, đường đó, đường bên này. Coi lại nha, đường bên này có thể là gần hơn đó. Đường bên nào giờ? Đường bên này đi, đường bên này gần hơn nè. Mình quyết định đi đường này hay đường bên này? Đường này. Hay đường này đi. Em nghĩ là đường bên này nè. Ok. Yeah. Ủa? Đường mòn nè. Hả? Thấy được không? Qua anh đó bằng cách nào giờ? Này lý rồi đó. Đi. Đường dưới. Rồi, đúng đường rồi. Trời ơi. Wow. Oh my god. Con. Trời ơi, gì mà cao vậy? Đây. Come on. Ơi. Khoan, từ từ. Liệu hai nhóm nam nữ gặp nhau sẽ có điều gì xảy ra? Các thử thách của chương trình, mức độ khó sẽ tăng như thế nào? Mời quý vị cùng đón xem tập tiếp theo.